Với nhu cầu mua hàng online tăng cao trong thời điểm hiện nay, để đảm bảo quyền lợi của quý khách hàng khi mua sắm online tại An Phát Computer, thì quý khách hàng sẽ chỉ giao dịch thông qua danh sách các số tài khoản thuộc Công ty Cổ phần Thương mại Máy tính An Phát, mã số thuế 010-894-0873. Với chi nhánh miền Bắc sẽ chỉ giao dịch thông qua 5 số tài khoản sau: Vietcombank chi nhánh Hoàn Kiếm, số tài khoản 030-100-042-6596. Người thụ hưởng, Công ty Cổ phần Thương mại Máy tính An Phát. Techcombank chi nhánh Đống Đa, số tài khoản 1913-506-287-3012, người thụ hưởng An Phát Computer. ACB chi nhánh Đông Đô, phòng giao dịch Kim Liên, số tài khoản 888-995-8888, người thụ hưởng Công ty Cổ phần Thương mại Máy tính An Phát. Vietinbank chi nhánh Nam Thăng Long, số tài khoản 1190-0280-5268, người thụ hưởng Công ty Cổ phần Thương mại Máy tính An Phát. BIDV chi nhánh Hà Thành, số tài khoản 122-100-0201-8450, người thụ hưởng Công ty Cổ phần Thương mại Máy tính An Phát. Với chi nhánh miền Nam sẽ chỉ giao dịch thông qua 2 số tài khoản sau: Vietcombank chi nhánh Hùng Vương, số tài khoản 0421-000-544-588, người thụ hưởng chi nhánh Công ty Cổ phần Thương mại Máy tính An Phát tại thành phố Hồ Chí Minh. Techcombank chi nhánh Hồ Chí Minh, số tài khoản 1913-509-050-1015, người thụ hưởng chi nhánh Công ty Cổ phần Thương mại Máy tính An Phát tại thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài những số tài khoản vừa được nêu trên, quý khách hàng tuyệt đối không giao dịch với bất kỳ tài khoản thụ hưởng cá nhân nào ngoài An Phát Computer. Khi có bất kỳ nghi vấn nào liên quan đến hành vi lừa đảo giao dịch, quý khách hàng cần liên hệ ngay với cơ quan chức năng, đồng thời thông báo cho An Phát Computer theo số tổng đài 1900-0323 để được xử lý kịp thời. Chúng tôi hy vọng rằng những thông tin trên sẽ giúp ích cho quý khách hàng được thực hiện giao dịch mua sắm trực tuyến đúng cách, đảm bảo nguyên tắc an toàn, bảo mật và an tâm, tận hưởng các dịch vụ tiện ích của An Phát Computer. Xin trân trọng cảm ơn quý khách hàng đã luôn tin tưởng, đồng hành với An Phát Computer trong suốt thời gian qua.